Campuchia buôn bán nội tạng, sự thật là gì? Trước tiên để hiểu rõ câu chuyện này thì cần phải nói qua về địa lý. Việt Nam mình với Campuchia có đường biên giới dài hơn 1.100 cây số, chạy qua 10 tỉnh từ Tây Ninh, Bình Phước cho đến một số tỉnh khác như Kiên Giang. Địa hình thì ôi thôi cũng đủ kiểu, từ đồng bằng sông Cửu Long ngập nước quanh năm cho đến những khu rừng rậm rạp ở Đông Nam Bộ. Cửa khẩu thì nhiều, mà nổi tiếng nhất chắc chắn là cửa khẩu Mộc Bài ở Tây Ninh hay cửa khẩu Tịnh Biên ở An Giang. Dân hai bên qua lại buôn bán, giao lưu từ những đời tám khoánh nào rồi, gần gũi như anh em một nhà. Nhưng mà nói gì thì nói, biên giới này cũng có những góc khuất, có những đoạn đường mòn nhỏ xíu cắt qua rừng, qua ruộng mà dân buôn lậu hay dùng để đi tắt. Rồi từ những chuyện buôn lậu hàng hóa, thuốc lá, đường cát, người ta bắt đầu đồn đại lên. Không chỉ có hàng, người ta còn buôn cả người và buôn cả nội tạng nữa. Câu chuyện này khiến nhiều người cảm thấy vô cùng hoang mang và lo sợ. Nhưng nó có thật hay không, hay chỉ là những tin đồn bậy bạ? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần phải đào sâu hơn, đi thẳng cái gọi là xã hội đen của hai bên. Nói về Campuchia thì ai cũng biết đây là xứ sở của Angkor Wat, của chùa chiền và những nụ cười hiền lành. Nhưng bên dưới vẻ ngoài bình yên đó, Campuchia cũng có những vấn đề của riêng họ. Dân số Campuchia hiện nay là chưa đầy 20 triệu người, mà phần lớn là dân nông nghiệp, sống ở vùng quê. Đời sống thì nói thẳng là còn khó khăn, thu nhập bình quân đầu người chỉ khoảng 1.500 đô la mỗi năm, thua xa Việt Nam mình. Thành ra dân chúng bên đó nhiều người vẫn phải tìm cách kiếm sống ở thành phố lớn hoặc qua nước ngoài như là Thái Lan, Hàn Quốc và thậm chí là chính Việt Nam. Còn người Việt Nam ở Campuchia thì cũng rất đông, ước tính khoảng vài trăm nghìn người, phần lớn là dân lao động, làm nghề buôn bán, thợ xây hoặc mở tiệm ăn nhỏ. Ở những khu vực như là Phnom Penh hay là Sihanouk View, người Việt tập trung thành từng cộng đồng. Nhưng không phải ai cũng sống ổn. Có những người rất nghèo, giấy tờ không có, sống chui lủi, dễ bị lừa gạt. Các bạn có thể đọc đâu đó câu chuyện về những người Việt Nam ở Phnom Penh mà qua đây làm thuê, ai ngờ bị lừa, không trả lương và không dám báo ai, sợ bị bắt về nước. Đó là những câu chuyện rất điển hình. Môi trường ấy dễ sinh ra những câu chuyện kinh dị. Người ta bắt đầu đồn đại kiểu như ở Campuchia có đường dây chuyên bắt cóc người Việt rồi mổ lấy nội tạng đem bán. Nghe xong thì ai cũng hoang mang. Nhưng đồn thì đồn, cũng phải có bằng chứng rõ ràng phải không nào? Thế là chúng ta hãy cùng đi tìm hiểu xem liệu có bằng chứng nào hay tất cả chỉ là những tin đồn thất thiệt hay không. Để nói chuyện về buôn bán nội tạng, trước tiên phải biết thị trường này nó hoạt động như thế nào. Theo những tài liệu mình đọc và tìm hiểu được ở trên mạng, thì buôn bán nội tạng là một ngành bất hợp pháp trên toàn cầu mà giá trị có thể lên đến hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Người ta nói một quả thận trên chợ đen có thể được bán từ 1.000 cho đến 10.000 đô, tùy vào nước và độ hiếm. Nhưng mà để làm được điều đó cần cả một hệ thống, đó là bác sĩ, phòng mổ, thiết bị y tế xịn, rồi cần phải có người vận chuyển nội tạng đi ra nước ngoài nữa. Nghĩa là nó không phải là chuyện đùa, không phải là cứ đi bắt cóc rồi mổ ra rồi sẽ có nội tạng ngay để mà dùng. Giờ nhìn lại Campuchia và Việt Nam. Campuchia thì hệ thống y tế vẫn còn rất yếu, bệnh viện công ở Campuchia còn thiếu thốn đủ thứ, nói gì đến chuyện những phòng mổ hiện đại để mà làm chuyện đó. Còn ở Việt Nam mình thì tốt hơn, nhưng cũng chưa đến mức có thể tổ chức một đường dây quốc tế như vậy. Chưa kể hết, hai nước đều có luật cấm buôn bán nội tạng, vi phạm là chắc chắn tù mọt gông. Việt Nam mỗi năm có hàng ngàn người cần ghép thận, mà nguồn nội tạng hiến tặng thì rất ít, thành ra mới có chuyện người ta đi mua thận ở chợ đen, nhưng chủ yếu là tự nguyện bán, chứ không phải bắt cóc mà mổ. Còn ở Campuchia thì chưa thấy báo nào nói rõ về chuyện này cả. Mà nếu có thật đi nữa thì chắc chắn phải có dấu vết, phải có người tố cáo, hoặc ít ra là có bệnh viện nào đó bị phát hiện chứ, phải không nào? Giờ thì sẽ là một câu chuyện có thật, mà chuyện này thì người ta bắt đầu đồn lên thành buôn bán nội tạng. Đó là câu chuyện hồi năm 2022, báo chí Việt Nam xôn xao vì vụ hàng trăm người Việt bị lừa sang Campuchia làm việc. Họ được hứa là việc nhẹ lương cao, ngồi văn phòng, gõ máy tính, lương tháng vài ngàn đô. Nhưng đến nơi thì bị tịch thu giấy tờ, giam lỏng, ép làm những việc lừa đảo qua mạng, giống như gọi điện dụ người khác đầu tư tiền ảo hoặc giả làm công an phường. Có những người trốn thoát được về nước kể lại mà câu chuyện thì rất kinh dị. Họ bảo bị đánh đập, bị bỏ đói, có người còn nói bị dọa đi đến kết thúc cuối cùng nếu không làm theo. Từ những vụ này, người ta bắt đầu suy diễn, nếu bắt người làm việc đó thì có ai dám chắc là không có chuyện mổ lấy nội tạng. Rồi từ đó tin đồn mới lan ra, thêm mắm thêm muối, thành ra những câu chuyện kinh dị mà ai cũng đáng sợ. Mà Việt Nam mình thì chuyện đồn đại đương nhiên là rất giỏi. Nhưng với quan điểm của mình, những vụ lừa đảo lao động này nó khác hoàn toàn với chuyện buôn bán nội tạng. Một cái là tội phạm có thật, có bằng chứng, có người bị hại đứng ra tố cáo. Còn cái kia
thì chỉ là đồn đại, chưa thấy ai đứng ra xác nhận cụ thể. Sau khi tìm hiểu đủ kiểu từ địa lý, xã hội cho đến kinh tế thì có thể tạm đi đến kết luận như thế này. Chuyện buôn bán nội tạng giữa Campuchia và Việt Nam đến giờ phút này chủ yếu vẫn chỉ là tin đồn, không có báo cáo chính thức, không có bằng chứng cụ thể nào từ cơ quan chức năng hay tổ chức quốc tế như là Cảnh sát quốc tế Interpol, WHO, Tổ chức Y tế Thế giới để nói rằng thị trường nội tạng này có thật ở khu vực mà chúng ta đang sinh sống, có thực ở nguồn cung Việt Nam và nguồn đến là Campuchia. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, những tin đồn này không phải tự nhiên mà có. Nó xuất phát từ những vấn đề có thật như nạn buôn người, lừa đảo lao động hay sự chênh lệch kinh tế giữa hai nước. Những thứ này tạo ra một môi trường mà người ta dễ tin vào những câu chuyện kinh dị. Với lại, mạng xã hội bây giờ quả thật rất mạnh. Một người đăng lên, cả ngàn người sẽ chia sẻ và thế là tin đồn lan như là cháy rừng. Để hiểu rõ hơn thì chúng ta cần phải hiểu buôn bán nội tạng khó như thế nào và nạn buôn bán nội tạng trên thế giới đang diễn ra làm sao. Nạn buôn bán nội tạng là một tội phạm diễn ra trong bóng tối, không phải là bắt cóc giữa đường mổ lấy nội tạng rồi mang đi đâu thì mang, giống như là giết gà, giết lợn hay gì đó, mà cần có bác sĩ tốt, phòng mổ hiện đại, thiết bị y tế đầy đủ, rồi còn đường dây vận chuyển quốc tế, nói chung là rất phức tạp. Những tổ chức như WHO hay Interpol nói nó có tồn tại, nhưng quy mô không lớn như buôn bán chất cấm hay là buôn người, mà thường xảy ra ở những nơi nghèo khó, luật pháp lỏng lẻo hoặc những nơi có bất ổn xã hội. Đầu tiên phải kể đến khu vực Nam Á như là Ấn Độ, Nepal, Bangladesh, những chỗ mà cái nghèo đã đè nặng lên đôi vai của người dân. Ở Ấn Độ hồi những năm 1990 có những làng thận ở bang Tamil Nadu, nơi mà người dân nghèo xếp hàng bán thận để kiếm vài ngàn đô, nghe thực sự là đau xót. Có người bán xong đổi được cái xe máy trả nợ cho gia đình nhưng sức khỏe thì xuống dốc, sống lay lắt qua ngày. Chính phủ Ấn Độ sau đó đã siết luật từ năm 94 cấm mua bán nội tạng, mà vẫn có những vụ chui lủi diễn ra trong bóng tối giữa bác sĩ trung gian móc nối với những người cần bán. Còn ở Nepal cũng có những chuyện buồn, dân nghèo bị lừa qua biên giới Ấn Độ, hứa hẹn trả tiền hậu hĩnh nếu bán thận, nhưng mổ xong thì không trả đồng nào. Có người bị bỏ mặc không chăm sóc hậu phẫu và sự thật thì cực kỳ đau lòng. Bangladesh cũng tương tự, người dân nghèo thì đông, đời sống khó khăn, dễ bị lừa bởi những lời hứa ngon ăn và tất nhiên là họ đã mắc bẫy. Còn ở Đông Nam Á, gần chúng ta hơn, Philippines hay được nhắc tới. Đó là những câu chuyện về người Philippines bán thận để trả nợ hoặc bán thận để đổi iPhone. Chính phủ Philippines sau đó phải cấm tiệt thương mại nội tạng từ năm 2008 mà vẫn có tin đồn về những giao dịch ngầm. Rồi xuống Trung Đông và Bắc Phi như Ai Cập, Liban, tình hình còn căng hơn. Ở Ai Cập, luật về hiến tạng và cấy ghép lỏng lẻo, mãi đến gần đây mới có quy định rõ ràng, nên trước đó chợ đen nội tạng đã mọc lên như nấm. Đông Âu thì phải nhắc đến bê bối ở Kosovo hồi đầu những năm 2000 rất kinh hoàng, làm cả thế giới phải xôn xao. Người ta phát hiện một đường dây lấy nội tạng từ tù nhân hoặc những người bị bắt cóc trong thời kỳ chiến tranh Ban Căng. Bọn tội phạm làm việc có tổ chức, mổ xong đem nội tạng đi bán ở châu Âu, kiếm lời cả chục ngàn đô mỗi quả thận. Còn ở Trung Quốc, đây là nơi hay bị xéo tên nhất mà cũng gây tranh cãi nhất. Có những cáo buộc từ rất lâu, ví dụ nội tạng bị lấy từ tù nhân rồi sau đó thì cấy ghép cho những người khác. Trung Quốc phủ nhận hết, họ bảo đã cải cách từ năm 2015, giờ chỉ dùng nội tạng hiến tự nguyện mà thôi. Còn Việt Nam chúng ta thì sao? Phải nói rằng chưa có bằng chứng nào rõ ràng về đường dây buôn bán nội tạng lớn cả. Nhưng vì chúng ta có đường biên giới dài với Campuchia, Lào và Trung Quốc, những khu vực hay bị xéo tên trong các vụ buôn người, nên cũng có những tin đồn ví dụ như bị bắt cóc sang đó để lấy nội tạng. Có những vụ người Việt Nam bị lừa sang Campuchia làm việc, ép sang làm những việc bất hợp pháp, từ đó sinh ra những tin đồn. Nhưng mà tìm hiểu kỹ thì chẳng có gì xác thực, phần lớn chỉ là tin đồn. Ở Việt Nam chúng ta, luật cấm mua bán nội tạng từ năm 2006 đã ra đời, mà làm gì thì làm, cẩn thận vất hơn, nhất là đi qua biên giới hay làm việc ở nơi xa. Tóm lại, nạn buôn bán nội tạng là có thật trên thế giới, mà nó xảy ra ở những chỗ nghèo, bất ổn và luật pháp lỏng lẻo. Cuối cùng, dù chuyện buôn bán nội tạng có thật hay không thì chúng ta vẫn nên cẩn thận. Đi đâu, làm gì, nhất là sang nước ngoài, phải tìm hiểu thật kỹ, đừng tin những lời hứa hẹn như là ngon ăn quá. Nếu có người thân hay bạn bè đang gặp khó khăn bên Campuchia, hãy báo ngay cho cơ quan chức năng như Đại sứ quán Việt Nam ở Phnom Penh chẳng hạn, họ sẽ hỗ trợ hết mình. Còn về những tin đồn trên mạng, cứ bình tĩnh, đừng vội tin ngay. Nhiều khi người ta kể ra chỉ có câu chuyện, kể ra cho vui, cho đáng sợ chứ không có thật. Quan trọng là chúng ta phải tỉnh táo. Còn bạn nghĩ sao về nạn buôn bán nội tạng? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.